Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Ngọc Hà Mobile Channel. Hôm nay mình xin review cho các bạn về lỗi pin trên điện thoại iPhone và cách thay viên pin mới. Tình trạng của máy theo mô tả của khách là máy sạc nóng nhanh đầy pin, đang dùng tự nhiên tắt nguồn, pin nhanh hết. Sau khi mang đến mình kiểm tra thì thấy tình trạng của pin báo bảo trì, pin có hiện tượng bị phồng lên. Mình tư vấn với khách muốn khắc phục được tình trạng này thì phải thay viên pin mới. Sau đây là diễn biến quá trình thay viên pin mới và fix dung lượng pin cho khách. Trước tiên mình phải tháo màn hình ra, sau đó bốc viên pin cũ ra. Viên pin được cố định bởi keo dán chuyên dụng nên rất chắc chắn. Khi tháo được pin ra mình phải khéo léo cắt phôi pin sao cho cuống pin không bị đứt gãy. Sau đó mình dùng mũi hàn để 400 độ để tráng thiếc và hàn phôi pin mới vào cuống pin cũ. Công đoạn này đòi hỏi thợ phải chuyên nghiệp và khéo léo mới làm được. Hàn phôi không được hàn quá nhiệt hoặc quá lâu để tránh làm hỏng cuống pin. Đến bước này chắc các bạn đang thắc mắc, vì sao không thay mới luôn lại phải hàn? Làm gì cho phức tạp và mất thời gian như vậy? Mình xin giải thích cho các bạn hiểu như sau. Hãng iPhone họ sản xuất và viết phần mềm cho máy theo một thể thống nhất. Tất cả các linh kiện cơ bản trên iPhone đều được liên kết với nhau bằng một series phần mềm không thể tách rời. Mình lấy ví dụ cho các bạn dễ hiểu. Khi ta thay viên pin bậc, thay màn hình hay thay camera vân vân, thì trên phần mềm của máy nó sẽ báo linh kiện không xác định. Vì vậy khi mình thay viên pin mới, nếu không hàn phôi pin sang cuống pin cũ thì máy sẽ báo không nhận ra pin, linh kiện pin không xác định. Cho nên mình phải sàng cuống pin. Sau khi hàn xong viên pin mới vào cuống pin cũ để cho máy báo dung lượng pin 100% thì mình phải can thiệp tiếp, dùng bóc fix pin chuyên dụng để fix pin lên 100% và số lần sạc pin về không. Nếu iPhone đang ở iOS thấp dưới 17.4 thì mình làm đến bước này cơ bản đã xong. Nhưng nếu các bạn đã cập nhật phần mềm của máy lên quá 17.4 thì lại khổ cho anh em thợ chúng. Mình thêm một công đoạn phức tạp và mất nhiều thời gian nữa rồi. Bởi vì mình phải sao chép dữ liệu của máy các bạn sang một cái iPhone khác và sau đó phải chạy phần mềm chẩn đoán bằng tool fix pin. Mình thường dùng tool 3U để chạy vì tool này có phần tích hợp fix pin. Khi chạy mình phải tích vào ống fix pin và chạy lại. Sau khi chạy xong kích hoạt iPhone lên, nếu tình trạng pin đã fix thành công thì mình chỉ việc reset lại máy và sao chép dữ liệu nữa. Nếu chưa thành công thì bắt buộc mình lại phải fix lại. Thường thì quá trình làm một viên pin mà máy các bạn đã lên iOS quá 17.4 thì vất vả cho thợ lắm mà cũng mất khoảng 2 đến 3 tiếng đồng hồ mới xong. Khi quá trình thay pin, fix pin và chạy phần mềm xong thì mình dán keo và ráp máy lại, kiểm tra cẩn thận rồi giao cho khách và quá trình thay viên pin kết thúc.
Nếu thấy hay các bạn cho mình một like một đăng ký kênh ạ. Xin chào các bạn.